Xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Các bạn thân mến, các bạn biết gì không? Ninh mặc đồ len, đồ mùa đông, chứng tỏ là Hà Nội đã vào đông rồi. Hiện tại thì Hà Nội chỉ khoảng 20 độ C thôi. Rất là thèm những cái đồ ăn ấm nóng, xong rồi đồ ăn cay cay suýt xoa một chút. Mà các bạn biết đồ ăn ẩm thực của nước nào, phong vị ở đâu nó phù hợp với điều đấy không? Ngày hôm nay Ninh sẽ gọi 3 quán đồ ăn Trung Hoa về nhà để review cho các bạn. Thứ nhất, để xem cùng một cái loại đấy thì ở quán nào ngon, các bạn nên gọi quán nào. Và thứ hai là đồ ăn ở những quán mà Ninh đã từng ăn rồi nó còn giữ được phong độ và nó còn ngon như vậy nữa không. Đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của Ninh, cũng như là follow Ninh trên Instagram, fanpage và follow bản đồ ăn của Ninh nhé. Cùng bắt đầu thôi. Hold up. Ta-da! Hiện tại trên bàn của Ninh có rất nhiều đồ ăn luôn. Tuy nhiên chỉ có 4 loại đồ ăn ở trong đây thôi các bạn. Ở mỗi một quán Ninh sẽ gọi về một đĩa đậu phụ tứ xuyên, gọi một bát mì bò hầm và 2 loại sủi cảo hấp và sủi cảo chiên. Thì ở 3 quán này Ninh sẽ đều gọi như vậy để so sánh với nhau. Và ngày hôm nay giới thiệu với các bạn phía bên này, đó chính là quán Anh Béo nằm ở đường Nguyễn Ngọc Vũ. Quán này thì thấy rất đông, mặc dù quán nó không to lắm nhưng rất đông. Bên này chúng ta sẽ có quán Trung Hoa đệ nhất sủi cảo. Và cuối cùng bên này chúng ta có sủi cảo đệ nhất Đông Bắc. Quán này thì sẽ nằm ở Nguyễn Chí Thanh, còn quán này thì sẽ nằm ở Huỳnh Thúc Kháng. 2 quán đệ nhất, không biết quán nào đệ nhị các bạn, nên ngày hôm nay Ninh sẽ tìm ra quán đệ nhị cho các bạn nhé. Đó, bây giờ thì cùng bắt đầu ăn thôi. À chưa, ngày hôm nay Ninh còn gọi về đây nước này. Ninh bảo là nhắn là nước La Hán thì không biết cái lon đỏ này có phải là La Hán không. Đó, trông giống một lon Coca ha. Đói quá. Thực sự là khi mà đồ ăn này lên mình không thể kìm được các bạn. La Hán không nhỉ? Nó hơi giống cái nước mà các bạn pha nước đường xong cho các bạn cắt những cái thạch xương sáo các bạn cho vào để ăn ấy, nó giống. Thì đấy chính là cái nước La Hán này. Ok, bây giờ thì hãy cùng ăn với Ninh nhé. Đầu tiên, bởi vì mấy cái hàng này toàn đệ nhất sủi cảo nên là Ninh sẽ ăn sủi cảo trước. Đây, cái miếng sủi cảo ở bên Trung Hoa đệ nhất sủi cảo đây các bạn. Ninh sẽ chấm cùng với cả nước chấm. Ở trong cái đĩa nước chấm này thì sẽ có nước tương này, ớt, tỏi và cả giấm nữa. Nào, chấm thử. Wow. Ngon quá. Trong đây là nhân cải thảo thịt, khá là ngọt. Cái nước ở trong cái sủi cảo khá là ngọt các bạn. Cái nước này mà kiểu mình ăn xeo long bao ấy thì chắc là sẽ rất là ngon. Nên sẽ ăn thử sang cái này. Sủi cảo là một cái loại bánh mà nó là rất là nổi tiếng và đặc trưng cho ẩm thực Đông Á. Và nó thường xuất hiện vào những cái dịp Tết ấy. Thì khi mà sang đây rồi thì bởi vì người Hoa sang Việt Nam khá là nhiều nên họ mang theo cái món bánh này về đây để có thể ăn. Cái này chấm vào đây. Thấy quán này nổi tiếng món sủi cảo này lắm các bạn. Để thử nha. Nhân bên này khác, cái vỏ nó mềm hơn. Nhưng mà bây giờ khi mà Ninh ship về để một lúc ấy, nó không còn nóng nữa nên nó hơi khô. Tuy nhiên vẫn cảm nhận được cái nhân ở bên trong. Nhân bên trong này nó mọng. Quan trọng là có hành lá nên là nó ngọt. Cái ngọt này là từ hành lá không phải cải thảo. Ninh thì Ninh thích cái hành lá nó ngọt hơn. Chứ còn cải thảo thì đôi khi nó không rõ được cái vị thịt lắm. Rồi bây giờ thử nốt sang bên này. Hình như bên này có hẹ ở trong hay sao ấy. Bên này là của sủi cảo đệ nhất Đông Bắc, một quán rất nhiều chiều. Đây, Ninh sẽ chấm cái miếng sủi cảo vào. Bên này phần nhân của nó không được mọng nước như hai bên này. Tuy nhiên vỏ bánh được điểm cộng là để lâu cùng với nhau nhưng mà nó rất là mềm. Vỏ bánh bên đây mềm và nhân ở trong đây sẽ có thịt và hẹ. Thì
cái mùi hẹ không phải bạn nào cũng ăn được, nhưng mà Ninh rất là thích hẹ, đi đâu Ninh cũng gọi rất nhiều hẹ để cho vào cái món mà có hẹ, nên là Ninh cảm thấy bên nhân này ok. Thật ra ấy, 3 nhân sủi cảo ở cả 3 quán nó khác nhau. Như Ninh các bạn thấy, bên này là hành lá, bên này là cải thảo, bên này là hẹ, nó đã khác nhau rồi. Quan trọng là cái vỏ bánh, thì vỏ bánh ở hai bên này Ninh thích là anh béo và sủi cảo đệ nhất Đông Bắc. Đây, Ninh sẽ uống một ngụm nước để cho nó thanh lọc cái vị lúc nãy. Ninh thì Ninh chưa ăn hai cái quán bên này, nhưng mà Ninh nghĩ là cái nhân sủi cảo ấy nó sẽ giống nhau, chỉ khác là chiên hay là hấp thôi. Rồi, bắt đầu từ quán này đi. Quán này thì các bạn ơi, Ninh đã chưa ăn bao giờ, nhưng mà quán này là họ chiên với trứng. Các bạn thấy không? Thấy miếng trứng không? Đó, không phải là chiên không mà là chiên với trứng. Nào, chấm thôi. Ủa, nghẹn quá. Các bạn biết sao? Mùi trứng rất thơm, nhưng mà cái vỏ chiên ấy để lâu ở dưới trời lạnh nó bị dai, nó không được mềm như cái vỏ hấp. Và cái chiên này ấy, bởi vì nó có trứng, và Ninh nghĩ là trong lúc chiên họ có thêm một chút gia vị nên là nó đậm đà. Nó đậm đà từ cái vỏ luôn, kể cả các bạn không chấm thì nó vẫn cảm thấy mặn mặn một chút. Rồi, bây giờ sang quán này. Quán Trung Hoa đệ nhất sủi cảo. Bên này thì các bạn thấy không? Khi mà họ chiên ấy, như kiểu họ để cả tảng cho rất nhiều vào trong cái chảo, và có vẻ không ngập dầu lắm, nên là cái màu chiên nó nên là cái đang nói đến cái màu chiên nó nhạt thì nó được chấm ớt luôn. Cái màu chiên nó nhạt hơn, và nó cứ kiểu có những cái tảng chiên khi mà họ tách. Màu nó sau phát 2 phát rơi là nó đậm hơn rồi. Rồi, bây giờ thì Ninh sẽ ăn thử xem nó thế nào nhá. Hơi ngấy. Ninh bỏ qua cái chuyện mà nó dính cái ớt này rồi, nhưng mà cái nhân ở đây nó hơi nhiều ấy. Thôi được, để cho nó gọi là phải công bằng, Ninh sẽ ăn lại một miếng mà không bị rơi một tí nào. Này, nhìn nó cứ giống rán ấy nhỉ các bạn nhỉ? Chứ không phải chiên. Chiên thì nó sẽ giòn hơn. Đây, ăn thử một loại miếng cho nó công bằng nhé. Không có lại bảo Ninh không công bằng. Ăn một miếng xong cảm giác nó mỡ màng hết cả miệng ấy. Nó bị ngấy. Không ngon lắm, không ngon bằng cái hấp. Hấp bên này ăn ngon hơn nha các bạn. Trung Hoa đệ nhất sủi cảo, hấp ngon hơn. Rồi, cuối cùng tôi sẽ ăn sang đệ nhất sủi cảo đệ nhất Đông Bắc. Cái này thì họ sẽ chiên từng miếng, nên là nhìn phát biết ngay mà đúng là chiên ngập dầu luôn ấy. Nó sẽ khác. Rồi, chấm vào nước chấm của họ này. Dai, lắm mịn. Toàn vỏ. Ui, cái hấp của họ ngon bao nhiêu thì đến cái chiên này, cái bột nó nhiều, xong để nguội nó bị dai quá. Nị không biết là khi mà ăn giòn thì nó có thực sự ngon không nhỉ? Khi mà so sánh ba này, chiên trứng này vẫn ngon nhất. Bên này nó dai xong rồi nó nhiều bột đến cái mức mà không cảm nhận được cái lớp nhân nó như thế nào luôn. Nên suy cho cùng nhá, nhắc đến sủi cảo, Ninh sẽ thích ăn sủi cảo hấp hơn. Cả ba quán này, quán nào cũng ngon. Còn riêng về sủi cảo chiên trứng ở anh Béo ok nhất. Nên nếu mà các bạn mà muốn ăn sủi cảo không ấy, không muốn ăn những cái món khác, có thể đến quán anh Béo, quán này ok đấy. Sủi cảo ngon. Cái món này lúc nãy Ninh nói là thường hay thấy trong dịp Tết, nhưng mà thực ra thì bây giờ Ninh thấy là nó ăn quanh năm rồi ấy, đặc biệt là ở những cái vùng mà nào mà phía Bắc ấy, nó lạnh ấy, ăn những cái món này rất là hợp. Thì đấy là về sủi cảo ở cả ba quán. Chúng ta cùng chuyển sang món thứ hai, đó chính là món mì tôm. Yo man. Mì bò hầm. Có một điểm khác khi mà các quán đóng gói để ship về thì các bạn biết gì không? Quán anh Béo
Ninh không hiểu sao họ kiểu nghĩ là mình sẽ ăn mì luôn nên họ không để nước riêng, và khi ship đến đây thì cái nước nó chỉ còn xâm xấp này, nó hút hết, nó trương hết cả cái mì lên rồi này. Đó, riêng quán anh béo này là bị như vậy thôi. Còn hai cái quán này các bạn thấy không, họ để nước riêng vào những cái hộp như thế này, thì đến khi nào ăn chúng ta có thể rưới vào, hoặc là nếu mà chưa ăn ấy mà nước nó nguội ấy, chúng ta có thể hâm nóng cái nước lên, sau đó chúng ta rưới vào thì nó sẽ ok. Nên là Ninh nghĩ là bây giờ phải tranh thủ ăn mì thôi. Ninh sẽ ăn thử cái anh béo trước. Trong cái bát anh béo này thì sẽ có khoảng 6 miếng bò hầm, bò kho, kiểu bò kho ấy, xong rồi có thêm rau cải chip và nửa quả trứng. Chắc là phải trộn nó lên lại một chút, không có nó khô ở trên hết rồi. Cũng thơm thơm đấy, đúng mùi mì bò Trung Quốc. Đây, Ninh sẽ thử một miếng mì bò. Bò ở đây nước bắn cả vào cằm. Bò ở đây khá là dai. Thứ hai là cái sợi mì ấy, bởi vì là để nó bị trương, nó bị hút nước nên là ăn cảm giác nó, thứ nhất là nó cứ bở bục ra ấy. Và nước ở đây thì cũng thật ra nước ngon, nước theo kiểu ngon nhưng mà nó nhạt. Còn Ninh đang không biết là nếu mà thực sự ăn cái món này tại quán ấy thì cái sợi mì nó có ngon hơn không. Nhưng mà ở đây nó đang bị hút nước, nó bị gọi là trương xong bở bục lên rồi á. Chết, từ đầu đến giờ Ninh vẫn quên chưa nói giá cho các bạn. Thì thôi, cuối cùng Ninh sẽ tổng hợp lại nhá. Mì ở đây không ổn nữa. Và bò này nó là cân bò á, khá là dai. Trung Hoa đệ nhất sủi cảo. Nhìn màu sắc rực rỡ hơn không? Nhiều bò hơn không? Đó, và cái sợi mì ở dưới nó không bị trương bởi vì chưa có nước. Trong đây thì họ sẽ thay cải chip bằng cái này là cái ngọt hay cái đắng ta? Để Ninh ăn thử đã nhá. Trước hết chúng ta phải rót nước vào. Trong cái nước này thì nó vẫn hơi ấm nhưng các bạn nhìn này. Đấy, cái váng dầu nó lên này. Ở đây nước nó không thanh được như bên này đâu, nên là xác định ăn ở đây nó sẽ khá là dầu đấy. Đấy, trong nước này sẽ có thêm hành nữa. Đấy, váng dầu nổi lên rồi. Nhưng mà bên này thơm lắm. Gia vị bên này có vẻ đậm đà hơn đấy. Và ở đây được cho tận hai miếng trứng, tức là một quả trứng. Eo ơi, nhìn cảm giác béo thật đấy. Nhưng mà thực sự đồ Trung Quốc, đồ Trung Hoa kiểu này này, ăn thèm. Ok. Nước bên này ngon này. Xin nếm thử một miếng nước đã. Ngon. Nước này không cay, nó sẽ hơi thiên về vị ngọt. Và các thể loại gia vị nó rất đậm đà. Ở trong đây thì nó không hẳn giống cái bò mình kho mà bò kho quế hồi các thứ mà mình hay chấm bánh mì sốt vang đâu. Cái vị nó khác lắm. Đặc biệt là cái dầu ớt, cái dầu họ cho vào đây nó khác lắm luôn ấy. Đây. Nó chẳng ngon như mình tưởng tượng. Đang hơi kỳ vọng quá tại vì cảm giác nó đậm đà hơn, nhưng mà ăn bên này dùng cái nước thôi, xong đến lúc ăn mì nó nhạt thách à. Nên không biết là có phải nó không ngấm được không, nhưng mà rõ ràng đấy là cách ăn của quán ship về nhà mà. Đổ vào xong rồi trộn lên xong ăn thôi mà. Cảm giác ăn mì nó cứ nhạt lắm. Xong là bò đây mềm thật, ra ràng quá. Ôi, như bình thường mà Ninh ăn mà rất là Ninh phải đi tăm nước ấy. Với những bạn nào niềng, thông báo với mọi người là Ninh niềng đến khai thứ 24 rồi nhá. Ninh sắp xong 58 khai rồi, sắp đẹp rồi. Các bạn thấy răng nó khác không? Đó, xinh xắn đẹp đẽ hơn một chút. Đúng là mất tiền nó khác. Trời, nhắc lại đồng tiền đấy vẫn không tiếc nữa. Tại vì thực sự nó đang thay đổi khuôn mặt của mình. Và 1 năm nữa thôi chắc chắn là mình sẽ đẹp hơn. Đấy, quay trở lại. Cái miếng bò kho ở đây nó mềm, rất là mềm, nhưng mà nhạt thách luôn ý. Nó còn không đậm đà được bằng cái hương vị bò kho ở bên này không? Hay là nguyên cái dọc mì này chắc chắn sẽ không ngon nhỉ? Thôi để Ninh thử nốt bên này đi. Đây, bên này thì họ cho vào một cái hộp vuông như thế này.
hộp chữ nhật chứ. Và cũng khá là giàu. Rồi, sang đến bên này, ngoại trừ cái hộp này khác, các bạn cũng sẽ thấy cái bò nó khác. Sợi mì ở đây cũng khác luôn. Mặc dù Ninh nghĩ cả ba cái đây là mì tươi, nhưng mà bên này thì màu nó nhạt hơn và sợi nó tròn. Ngoài ra bò thì sẽ là một cái tảng bò như các bạn hay ăn phở bò chín ý, xong thái rất mỏng, đặc biệt ở đây nó không có mỡ. Đó, rồi Ninh sẽ cho nước vào này. Úi rồi, thấy một đống những cái hạt. Ôi dồi, chết rồi. Cho nhiều nước quá. Nặng quá. Đúng, gia vị này giống lẩu tự sôi. Ui ôi, mới mút cái tay thôi mà nó đã sặc. Các bạn nhìn thấy không? Cái nước này nó cay vãi luôn. Ngoại trừ cái hạt tê cay ra thì ở trong đây họ còn cho rất nhiều ớt quả, mà kiểu ớt chỉ thiên ấy. Nhưng không biết là bên Trung Quốc có gọi đây là ớt chỉ thiên không, nhưng mà nó nhỏ xong nó cay lắm ấy. Hút thử miếng nước nhá. Ui, mút cái tay thôi đã thấy nó cay rồi. Ủa, lúc nãy mình có bị... À không, đang tưởng lúc nãy mình tưởng tượng nhưng không, nó cay thật. Nó tê dần hết cả cái lưỡi này luôn đấy các bạn. Nhưng mà thực sự ấy, hàng này rõ ràng là Ninh gọi giảm cay rồi, gọi mì giảm cay rồi mà nó vẫn khá là dầu mỡ cay ấy. Nó nóng hết cả miệng lên nữa, dầu mỡ cay nóng. Đó, ăn thử mì nhá, với bò nữa. Đấy, các bạn thấy cái sợi mì nó khác không? Rồi, lên này. Sợi mì này ngon nha. Bởi vì cái nước này nó làm cay, nó đậm đà rồi. Ăn sợi mì nó không bị nhạt thếch. Cảm giác chay mà thôi nó cũng đã đủ ngấm rồi. Và cái bò ở đây bởi vì nó mỏng ấy, ăn rất là ok, không bị dai. Thực ra Ninh thích hàng này nhất này. Ninh thích mì bò ở hàng này sủi cảo đệ nhất Đông Bắc nhất này. Cảm giác ngồi ăn nồi lẩu tự sôi cách đây mấy năm nó ùa về á. Nó cay nhưng mà đậm đà. Sẽ có một số bạn thấy hơi mặn nhưng mà Ninh thấy như thế nó mới đủ ngấm vào. Và nhắc đến chuyện ngấm ấy, Ninh cảm thấy là cái sợi mì ở bên Đông Bắc này các bạn, nó ba cái này đều là mì tươi nhưng sợi này nó là sợi tươi trong ngày. Cảm giác họ không phải sấy xong rồi họ trụng lại nước nên là nó ngấm ngay vào. Đấy các bạn thấy không? Hôm nay Ninh ăn Ninh cảm giác được luôn. Còn hai bên này cái sợi mì nó hơi giống nhau là nó bị nhạt bởi vì cái là họ trụng lên trước khi ăn. Xong rồi cái sợi mì bởi vì đã sấy khô rồi nó không ngấm được nhanh cái nước vào bằng. Sẽ là 3 loại mì. 1, ta-da, chúc mừng. 2, anh béo. Và 3 là ở đây. Cái món này chính ra ăn vào thử thứ 3 ấy, nó khá là ổn tại vì là nó tiếp nối vào cái món rất tê cay nóng bỏng lưỡi như thế này. Đó chính là đậu phụ Tứ Xuyên. Và cũng nói luôn với các bạn, hàng này Ninh giảm cay cả cái này tôi không biết nó có cay không. Nhưng mà để thử đúng vị, Ninh sẽ thử từ cái màu nhạt nhất là quán anh béo. Đây. Món này đậu phụ Tứ Xuyên rất hợp ăn với cơm. Nên là bây giờ thì Ninh sẽ xin các bạn một bát cơm để ăn cùng. Cơm nóng ngon đấy. Gạo này nhà Ninh mới đổi gạo. Đây, cho vào đây đã này. Cơm không ngon. Rồi, bây giờ Ninh sẽ thử này. Với cái đậu phụ ở đây các bạn sẽ thấy là cái miếng nó thái khá là đều nhau, đều nhất trong ba cái này luôn. Và quan trọng là cái màu nó là màu nâu chứ nó không phải là màu đỏ. Mặc dù vẫn có ớt nhưng mà nó ra nâu các bạn. Thử nhá. Cho thằng miếng này vào miệng nó có cay lắm không? Anh phải dưới lên cơm. Anh phải dưới lên cơm xong ăn cùng. Đấy, dưới lên cơm để ăn cùng nha các bạn. Đây. Trong đây có cả nấm nữa. Nó cũng cay nhưng mà nó đúng kiểu tương ấy, chứ không phải là cái sốt dầu cay mà nó cay như cái quán này Ninh đã từng ăn rồi. Nó cũng cay, nó nóng miệng nhưng mà nó là theo kiểu tương, ăn được, dễ ăn bạn nào mà. Nhưng mà cái này có đúng vị Tứ Xuyên không ta?
Trong đây thì sẽ có nấm nữa, nấm hương, và miếng nhỏ. Chắc chắn là vị khác với hai cái này. Thôi chết, món này ngốn cơm quá các bác ạ. Đây, Trung Hoa đệ nhất sủi cảo này, xin miếng này. Đó. Cũng khá là cay đấy. Ăn đúng miếng ớt rồi. Không, mình bị ảo tưởng à? Không, vị nó đọng lại ngọt luôn ấy, không cay luôn ấy. Sao thế nhỉ? Bên này nó còn lạnh rồi, nó nguội hẳn rồi, nên cảm giác là nó bớt cái cay rồi. Và thực sự là cái vị bên này cảm thấy nó không cay. Sao thế nhỉ? Thử nốt đến cái này đi. Sang quả đậu phụ Tứ Xuyên cay, giảm cay nhưng mà vẫn cay. Ui, đậu đến bên này mềm thế. Thật nào? Nung nính này. Đây là chắc chắn đậu tươi rồi. Ui, cái mùi dầu ớt. Wow. Đây, mình sẽ ăn thử nha. Cũng nguội ổi nhưng mà mặn quá. Để ăn đúng cả miếng tỏi ở trong nữa. Bên này mặn lắm ạ. Nó chỉ nhiều dầu ớt thôi, không cay như nên cay. Giảm cay mà vẫn cay á. Thôi nhỉ, đây là nhiều tỏi xong lại mặn. Sao nó không ngon như lần trước Ninh ăn nhỉ? Bảo sao quán này trái chiều. Tại vì mỗi một lần ăn mình sẽ cảm thấy cái hương vị của nó khác nhau. Thực sự nếu mà để chọn một trong ba cái này, Ninh thấy cái này mặc dù nó không phải là nó cay, nhưng mà cái hương vị nó vẫn hài hòa nhất. Cái này thì chắc là cần thêm cay một chút. Và đậu ở đây nó hơi cứng nên cảm giác nó không phải đậu tươi. Còn cái bên này thì đậu mềm, rất mềm nhưng mà nó toàn dầu ớt với cả nó mặn. Thôi nói chung quay lại, Ninh vẫn thích sủi cảo nhất và đặc biệt là sủi cảo hấp trong cả cái bữa này. Và bát mì này. Đó. Đây, trên tay Ninh đang là 3 bill. Thì đắt nhất là quán Trung Hoa đệ nhất sủi cảo ạ. Nó tận 335.000. Ui, ở đây sủi cảo chiên và sủi cảo nhân thịt các thứ hấp ấy, nó là 75-85.000, nó đắt hơn. Còn mấy bên kia chỉ có 40.000 rồi 40-50.000 thôi. Hai bên còn lại thì tức là cái quán này là quán đắt nhất, Trung Hoa đệ nhất sủi cảo. Rồi, còn hai quán còn lại là sủi cảo đệ nhất Đông Bắc và quán này là quán Anh Béo. Nếu mà Ninh ăn sủi cảo không thì chắc chắn là Ninh sẽ đến đây. Tại vì đến bây giờ ăn sủi cảo chiên trứng và sủi cảo hấp ăn vẫn cảm thấy là ok nhất. Ui rồi. Đấy, ăn đồ dầu mỡ các thứ và nó biết ngay. Còn trên bill ấy thì cái quán này rẻ nhất. Quán này trừ nước Ninh gọi đi thì nó còn có hơn 200, còn quán này là 250.000. Quán này rẻ nhất nên nếu mà để cuối cùng ấy, Ninh lựa chọn ra một cái quán Ninh thích nhất ở trong ba cái quán này, chắc là Ninh vẫn chọn sủi cảo đệ nhất Đông Bắc. Cái quán mà phản hồi trái chiều rất nhiều, mặc dù đấy hôm nay Ninh cũng có chê nhá. Tại vì món này thực sự ngày hôm nay nó không quá xuất sắc, nhưng giá nó rẻ nhất. Và ở đây có món khoai lang ngào đường đặc biệt ngon, Ninh không gọi tại vì không biết mấy quán này hình như không có đủ. Thì đấy, Ninh vẫn chọn cái này. Nhưng cái này riêng cái loại mà sủi cảo chiên các bạn phải để ý. Nếu ăn nóng ở quán thì ăn, chứ gọi về nhà đừng gọi, nó bị dai lắm. Đó, thì đó là tổng kết của Ninh về 3 quán ăn Trung Hoa ngày hôm nay trong clip này. Thực sự là ngày hôm nay review xong, mặc dù cảm thấy nó hơi đầy bụng nhưng mà Ninh vẫn rất hào hứng. Tại vì thời tiết nó quá lạnh đi, mình phải tranh thủ cái thời tiết này mình ăn thật nhiều để cho cái nọng này nó sẽ xuống đây. Không thấy cái cổ, nó thấy nọng thôi. Đó, xong rồi đến lúc béo quá thì mình đi hút mỡ. Đùa đấy, Ninh sẽ đi tập thật là chăm chỉ. Các bạn cũng nhớ nhá, mùa đông ăn nhớ đi tập, đừng lười quá. Mình biết là các bạn sẽ buồn ngủ mà. Thôi, nói nhiều rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip hôm nay. Đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của Ninh, cũng như là follow Ninh trên fanpage, cũng như là bản đồ ăn ở các địa chỉ mà Ninh đang bán trên màn hình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Đừng quên like, share và subscribe. Bye.